của trung tâm nội thất vật liệu xây dựng nhập khẩu Cầu Tiến Từ Liêm Hà Nội. Trung tâm nội thất vật liệu xây dựng trong thời gian diễn ra hội chợ, nếu hội chợ ưu đãi tùy theo những mặt hàng được chiết khấu đặc biệt. Quý khách ghé thăm gian hàng của PT Casa, có logo của PT Casa để đăng lên Facebook. Quý khách nào có vào hồi 12 giờ và 10 phần thưởng cao nhất thì giá lên vật liệu xây dựng nhập khẩu châu Âu PT Casa. Trung tâm nội PT Casa kính chào quý khách. Trong thời gian tại hội chợ PT Casa có ưu đãi và có nhiều phần quà hấp dẫn. Quý khách nếu cùng những bức ảnh đẹp nhất có logo của PT Casa về bình luận và được chia sẻ vào công bố kết quả và trao giải thưởng của trung tâm nội thất vật liệu xây dựng nhập khẩu châu Âu Từ Liêm Hà Nội. Trung tâm nội thất vật liệu xây dựng nhập khẩu trong thời gian diễn ra hội chợ, nếu quý khách có ưu đãi tùy theo những mặt hàng của chiết khấu đặc biệt. Ghé thăm gian hàng của PT Casa nhé. Logo của PT Casa đăng lên Facebook. Quý khách nào có người like được bình luận và được chia sẻ vào hồi 12 giờ và 18 giờ sẽ công bố kết quả trao thưởng. Phần thưởng cao nhất thì giá lên tới 10 triệu đồng của trung tâm nội thất PT Casa 107 Cầu Giấy.